Sân vận động Moulay Abdallah, công trình tại Rabat, Maroc. Hôm nay tôi sẽ dựng lại phần vỏ ngoài của nó hoàn toàn bằng Geometry Node trong Blender, miễn phí, mã nguồn mở và mạnh không kém bất kỳ công cụ parametric nào khác. Và trước khi bắt đầu thì tôi cũng phải nói với các bạn luôn là ở cái bài này chúng ta chỉ sẽ tiếp cận ở về mặt concept của phần bao ngoài thôi. Về mặt chi tiết bên trong thì nó không giống 100% cái sân vận động của chúng ta. Lỗ của bên trong nó sẽ có một cái hình dạng như thế này. Còn trong bài này thì nó chỉ được hình tam giác như này thôi. Nên là đừng có bắt bẻ tôi nhé. Bảo tôi treo đầu dê bán thịt chó thì cũng tội tôi lắm rồi. Chúng ta bắt đầu nào. Đầu tiên là các bạn thông cảm cho mình bởi vì mình đang bị cảm cho nên là giọng nó hơi khan. Chúng ta bắt đầu với khối lập phương nhé. Workflow của bài này thì nó sẽ giống với lại cái bài làm với lại sân Alien của Đức. Rồi bây giờ chúng ta cũng sẽ bắt đầu với lại một đường cong có dạng quad, đó là quadrilateral. Ở đây chúng ta xem ở top view và chúng ta bắt đầu với cái thông số như sau, đó là 24 và ngang là 18 đi. Rồi ok. Bây giờ chúng ta sẽ bo tròn các góc vuông này nè. Rồi, chúng ta sử dụng fillet curve và chúng ta giới hạn cái thông số radius lại và chúng ta tăng cái cao lên ở chế độ poly nhé. Bây giờ khi chúng ta kéo radius này và chúng ta chọn là 9, có thể tăng ở đây cho nó mềm hơn tí nữa để 15 đi. Bây giờ chúng ta sử dụng một cái nốt là resample curve, thả vô 10 thì nó độ phân giải của cái đường cong của chúng ta nó bị rớt xuống và ta cho nó là 90 thì nó sẽ mềm lại, khúc đầu nó hơi lằng ngoằng tí. Và tiếp theo chúng ta đi vào workflow, đó là curve to mesh. Curve to mesh, cái này nó sẽ chuyển sang một dạng mesh thay vì curve trước đó. Curve mesh. Rồi, vì bây giờ là chúng ta phải chuẩn bị một cái profile curve cho cái quá trình này. Tôi cần một cái hình vuông nhưng nó không phải quadrilateral dạng đường cong curve như thế này, mà nó sẽ là grid. Ctrl shift chuột trái vô đây và kéo ra đây. Tôi kéo cái giá trị x này ra một cái value để mà kiểm soát chung value. Ở đây tôi cho là 10.5, nó sẽ to ra như này. Và cái ở dưới thì tôi cho nó là 6. Mình nhớ bật wireframe lên nhé. Và ở đây thì tôi không muốn nó có mấy cái đường ở giữa như thế này, và tôi chuyển cái vertex này về 2 thì nó sẽ mất những cái đường line ở giữa này. Và tiếp theo tôi sẽ tách những cái cạnh ra để mà xử lý. Separate geometry, chọn cạnh và tôi tách theo số index. Index. Tôi chọn cái cạnh có số index bằng 1 và cạnh có số index bằng 2. Và tôi gom cái lựa chọn này với lại O. Rồi tôi đưa nó vô đây thì tôi sẽ lựa chọn được hai cái cạnh này. Và tiếp theo là tôi cần đẩy cái line này theo một cái hướng để phù hợp cho cái workflow curve to mesh. Tôi sử dụng transform geometry, kéo nó combine x, y, z để mà có thể điều khiển riêng từng cái ô socket xy này. Và kết quả ở đây thì tôi lấy cái chiều dài này đi nhân với trừ 0.5 là nghĩa là lùi lại một nửa và theo hướng âm trừ chấm 5. Tương tự đối với cái chiều rộng này. Và tôi đưa nó vào giá trị xy. Và khi nhìn ở đây thì nó đã, cái điểm này nè, nó đã nằm ở cái tâm 000. Quay lại đầu tiên là như thế này. Ok. Và bây giờ tôi sẽ sang một cái bước, đó là thao túng các điểm này và điểm này. Mình có thể coi với lại số index 01. Và chúng ta tiếp tục với lại set position. Chúng ta có thể copy cái cụm này qua đây, XD đi. Tôi sẽ thao túng cái đỉnh có số index bằng 1. Ví dụ đây đi. Đây. Ok nha. Và ở đây tôi cho nó là 2.15. Và cái này là tôi cũng dựng rồi cho nên là
thao tác để các bạn hiểu được vấn đề thôi. Và tiếp tục sử dụng một cái set position khác. Đây là bằng số index tôi chọn là 0, đưa nó vô đây. Cái này nó sẽ được di chuyển. Rồi, và tôi biến cái đường mesh này sang dạng đường cong, mesh to curve. Và khi sang dạng đường cong thì tôi có nhu cầu là fillet curve đó, với lại nốt fillet curve. Chúng ta sử dụng workflow y chang như ban đầu, tôi cho 15 cho nó mịn hơn đi. Và tôi sẽ chọn cái thông số radius ở đây là 0.75, mềm hơn tí. Và bây giờ tôi sẽ đưa cái nó bị quá lố. Đây, tôi sẽ đưa cái profile curve này vào bên trong, kéo ngược lại cho nó xong đi, rồi đẩy vô đây. Ok, và bây giờ chúng ta cần điều chỉnh lại. Ở đây là 6, đây là 3.2. Và nhìn ở bề ngang như thế này, orthographic, chúng ta đang có những cái shape này nó chưa có được đều cho lắm, những cái đường lưới nè, và tôi muốn có thêm những cái ô lưới bên trong những cái này thì tôi sử dụng là resemble curve. Đó, tôi tăng cái độ phân giải lên. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm việc với lại cái thông số scale này. Các bạn ý, khi quan sát cái xe vận động Moulay Abdullah này, nó hơi bị lõm xuống ở cái phần giữa này, chứ nó không có gọi là phẳng như là cái mặt bên như thế này. Đây nó đang bị phẳng nè. Và tôi không phải mặt này mà mặt này nó đang bị phẳng. Và tôi muốn cho nó lõm xuống một chút. Và làm cái này thì tôi sẽ tương tác với lại cái giá trị scale của curve to mesh. Và chúng ta bắt đầu với lại một cái nốt là supply parameter. Nếu các bạn đang loay hoay chưa biết bắt đầu từ đâu với Geometry Node thì tôi có một khóa học online thiết kế riêng để giúp các bạn làm chủ nó một cách bài bản nhất. Cắm vô đây. Và chúng ta sẽ nhân nó với một số, đó là 2pi gọi là tau. Wow. Cái khối của chúng ta nó đang đi quá xa với những gì chúng ta tưởng tượng, nhưng mà không sao cả. Tôi sẽ cho nó đi qua một thông số, đó là sin. Cái sin với cosine này thì nó là, ngày xưa mình đi học có một cái gọi là sin đi học cốt không hư, tan đoàn kết và cotan kết đoan. Thì nó là như vậy, nó là cái thuật toán của nó. Và nó đã bị như thế này. Và tiếp theo thì cái sin của chúng ta nó có giá trị từ -1 cho đến 1. Và tôi sẽ đẩy cái giá trị từ -1 đến 1 đó thành từ 0 cho đến 1. Tôi sẽ nhân 0.5 và cộng 0.5. Và tiếp theo tôi sẽ phải nhân 2 lần cái giá trị thau này. 2. Và đến đây thì cái khối của chúng ta nó gần ra đó. Và tôi sẽ xử lý lại cái thông số này với lại một cái map range. Tôi đẩy này lên cho khoảng .75 đi. Các bạn thấy là cái đường hướng này nó đang bị lệch đúng không? Và chúng ta sẽ phải đẩy cái phần nhỏ này đi vô cái khu vực này. Và chúng ta sử dụng với một nốt, đó là math, đó là add thôi, offset nó lên. Và chúng ta xem ở đây cho nó dễ. Khi nào thấy nó mềm là được. A few moments later. Ok. Rồi, bây giờ chúng ta có thể đẩy cái này lên nữa cho nó bớt võng đi. Vậy là chúng ta đã có cái khối gần giống với lại cái sân vận động rồi. Bây giờ chúng ta đi sang một cái workflow, đó là unsubdip với lại một cái modifier mới, đó là decimate. Chọn unsubdip và lên. Và chúng ta có một cái lưới hình thoi như thế này. Và chúng ta lại tạo ra một cái
một cái Geometry Node Modifier mới. Và chúng ta sẽ tiếp tục đi vào xử lý bên trong cái node mới này. Việc tiếp theo chúng ta cần làm đó là cắt những cái lưới hình thoi này ra. Chúng ta sử dụng node Split Edge. Để ý nhé, bây giờ là cái vertex của chúng ta nó đã tăng lên rồi đó. Lúc mà chưa tăng nè, nó chỉ có ngành 8 thôi. Và bây giờ sau khi cắt thì cái vertex của chúng ta đã tăng lên rất là nhiều. Và chúng ta sẽ gọi là extrude đùn nó ra. Và nhớ chọn là individual nha. Và tôi sẽ cho cái thông số này nó bằng 0. Để mà tiếp theo tôi có thể scale nó lại mà nó không bị đùn ra. Nè. Nhớ bật wireframe để coi nhé. Và ở đây tôi cho nó là 0 luôn, để chúng ta có một cái lưới như thế này. Và để xóa những cái lưới bên trong này, bên trong những cái điểm nhỏ nhỏ này, chúng ta có thể là merge by distance. Để ý cái vertex nhé, nó sẽ giảm đi nè, còn 3007 nè. Và tiếp theo chúng ta sẽ đùn mặt. Chúng ta tiếp tục sử dụng một cái extrude mate bằng 0 và individual như thế này. Nếu mà bằng 1 nè, ta tiếp tục đẩy ra bằng 0 nè. Và chúng ta sẽ scale element tương tự như lúc nãy thôi. Nè, đùn nhỏ lại nè. Bây giờ chúng ta sẽ thấy là những cái mặt này bắt đầu nó sẽ được scale nhỏ lại. Và bây giờ chúng ta đi theo workflow là delete những cái mặt bên trong này. Chọn Fade và kéo nó ra đây. Và bây giờ trên cái mặt lưới của chúng ta nó có mấy cái lỗ rồi. Về phần chi tiết của mặt lưới thì lúc nãy tôi đã nói rồi, nó không được nằm, ví dụ như là ở đây tôi có một cái hình tam giác đi. Cái lỗ này nó không được nằm ở giữa mà nó nên được dời sát vô đây. Và những cái lưới này nó cũng vậy. Cái này cũng vậy, nó cần được dời về tâm của cái này. Và để làm được việc đó thì tôi sẽ sử dụng một số phép tính liên quan đến lại việc lấy mẫu điểm gần nhất. Bây giờ chúng ta quay lại với lại những cái mặt đã được gom lại một như thế này. Và tôi sẽ tách những cái điểm nằm ở phần top của cái lưới đã được đùn ra với lại Separate Geometry. Và chúng ta chọn top, biến mất. Nhưng mà ở đây chúng ta vẫn có thông số của đỉnh. Và chúng ta sẽ lại làm một thao tác đó là merge by distance để mà thấy nó rõ hơn. Lúc này chúng ta sẽ có một hệ lưới nằm ở đây. Tôi không biết tại sao tự nhiên nó lại biến mất, trong khi về mặt lý thuyết thì chúng ta có những điểm đã được tách ra nhưng mà trên viewport nó lại không hiện ra. Nhưng mà kệ đi. Và tiếp theo chúng ta sẽ làm một cái thao tác đó là dùng những cái điểm này là những cái điểm gọi là những cái điểm lấy mẫu. Và tôi sẽ đi theo logic là lấy những điểm gần nhất dựa theo là sample index với lại sample nearest. Sample index. Và tôi sẽ lấy tọa độ của các điểm này. Và trên cái lưới này tôi muốn gọi là những cái mặt lưới này nó sẽ phải tìm ra được cái điểm gần nhất, nghĩa là đây. Và tôi sẽ sử dụng là sample nearest, cần cái index của cái điểm gần nhất. Đây, cắm vô đây. Ok, chúng ta đã có một cái gọi là tọa độ của các điểm gần nhất rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng một cái node position giống như ở đây, thì gọi vị trí nó ra thôi. Cắm vô cái center này thì cũng không khác gì cả. Cho nên là mình tập trung vô cái phần kim cương này nè. Và chúng ta sẽ sử dụng một cái node gọi là mix vector. Cắm cái tọa độ vô đây. Và cắm tọa độ này vô đây. Và cắm vô đây. Không, các bạn để ý nè. Nó đã được dời vô trong. Cho nó là chấm 89 đi. Cho nó sát vô nhau tí. Và tiếp theo tôi lấy chính những cái lưới của cái này để mà sử dụng cái quy trình tính toán với lại sample index. Ở đây. Ở đây. Nè, coi lại cái lưới cũ nha. Đây mình cắm vô đây.
Rồi tôi tiếp tục sử dụng một cái mix vector, quay lại ngay từ đầu đi và tiếp tục cho nó mix với lại cái vector mà chúng ta đã tính toán ở đây. Rồi cắm vô đây. Ở đây nó đang là float, để chọn là vector nhé. Rồi bỏ lại nè, đôi khi lộn một cái thôi nó phiền lắm. Rồi vô đây, quay trở về. Rồi khi mà tôi điều chỉnh cái factor này nè, thì cái lỗ của chúng ta nó đã được dời vào tâm như thế này. Và sau cùng, về cái chúng ta là đẩy cái phần offset này ở dưới, thì chúng ta có cái phần vỏ ngoài gần giống như Sun, Molay, Abdullah. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ nhấn follow nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những bài sau. Bye bye.